Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tiết tự học cuối cùng buổi tối, giáo viên muốn kiểm tra đột xuất. Còn nói ai làm đúng hết thì kỳ thi tháng được cộng thêm 20 điểm. Nhưng khi phát đề, tôi chết lặng. Cả mặt đề chỉ có một câu, tôi là ai? Anh, tôi chính là tôi bạn, tôi là Tần Thủy Hoàng. Chị, tôi là Napoleon đi, tôi là Washington. Câu hỏi gì kỳ cục vậy? Ba lựa chọn còn lại hoàn toàn không liên quan. Xem ra chỉ còn cách chọn anh. Đúng lúc tôi chuẩn bị viết đáp án, trước mắt hiện ra một dòng bình luận nổi, tỉ muội à, ngàn vạn lần đừng chọn anh là chết đấy, câu này hiểm quá. Người bình thường đều chọn anh. Chọn là chết chắc. Vô ích thôi, chưa từng có ai vượt qua được bài kiểm tra này. Khi tôi còn đang sững người, một nam sinh phía trước giơ tay, thưa cô, đề thi này có vấn đề đúng không ạ? Cô Trương mỉm cười bước đến bên cậu ấy. Có vấn đề gì? Khó quá à? Không phải khó mà là quá kỳ quái. Đây mà là đề cho học sinh lớp 12 sao? Cô Trương cầm đề cười, em là Tần Thủy Hoàng sao? Không ạ, vậy em là Napoleon hay Washington? Đều không phải, em là... Vậy thì đúng rồi còn gì, tôi nói nhiều lần rồi mà. Loại trừ các phương án sai. Dù phương án còn lại có kỳ quặc thế nào, cũng là đáp án đúng. Vừa dứt lời, nam sinh cầm bút lên, ra là vậy à. Vậy chọn anh thôi. Ngay khoảnh khắc cậu ấy đặt bút xuống, tôi chú ý thấy đồng hồ đến bên cạnh bảng đen đột nhiên sáng lên. Hiện ra một con số, một rồi bắt đầu nhảy lên. Cuối cùng dừng ở số 13, cảnh tượng kỳ lạ này cộng với dòng bình luận khi nãy khiến tôi rợn cả người này. Cậu làm gì vậy? Giáo viên đã nói là chọn anh rồi. Sao cậu không viết? Bạn cùng bàn Chu Thiến thúc vào tay tôi. Nói nhỏ, cậu thấy 20 điểm này không quan trọng à? Cũng đúng, đối với cậu, thiếu 20 điểm cũng vẫn là đứng nhất lớp. Không như tớ, thêm 20 điểm cũng không theo kịp cậu. Tôi còn chưa kịp giải thích, cô Trương gõ bàn. 10 giây nữa tôi sẽ công bố đáp án câu đầu. Bạn nào chưa viết thì mau chóng điền vào. Tôi cắn răng viết đáp án là bạn. Chu Thiến ngẩn người một chút, rồi lập tức gạch bỏ đáp án. Cũng viết theo tôi là bạn được rồi. Bây giờ tôi công bố đáp án câu hỏi đầu tiên. Các bạn phía trước hò reo giơ tay lên. Cô Trương mỉm cười lướt nhìn cả lớp, để xem nhé. Có bao nhiêu bạn trả lời đúng nào? 12 bạn, hãy chúc mừng 12 bạn học sinh này. Chu Thiến giận dữ, nhìn tôi chằm chằm, cậu cố ý chọn Bi để hại tớ à? Mất 20 điểm này rồi, tớ có khi chẳng lọt nổi top 5 luôn. Nhưng lời của cậu ấy chưa dứt, đã phun ra đầy máu tươi. Đầu của bạn học phía trước nổ tung, trong tiếng hét chói tai của Chu Thiến. Màn sương máu phủ khắp nơi, cả phòng học lập tức hóa thành địa ngục trần gian. Tường cũng bị nhuộm đỏ rực. Cổ của bạn học phía trước khẽ nghiêng sang một bên, ngã gục xuống đất. Đáng sợ nhất là cô Trương. Cô ấy dường như hoàn toàn không cảm nhận được, nửa khuôn mặt bị mất hàm trên. Miệng vẫn cười, máu tươi trào ra, được rồi. Tiếp theo là câu thứ hai, chưa kịp nói hết câu, bạn Từ Hàn ngồi hàng ghế thứ hai hét lớn rồi lao ra ngoài. Bạn học này, bài thi vẫn chưa kết thúc mà. Từ Hàn hoàn toàn không nghe thấy tiếng ai cả, nhanh chóng biến mất trong hành lang. Lúc này trước mắt tôi lại hiện lên bình luận nổi, muốn chết hả? Trong tình huống này mà dám chạy à? Ở lại lớp học thì còn có một tia hy vọng. Ra ngoài chỉ có con đường chết thôi, vô ích cả thôi, ai cũng phải chết. Chu Thiến bên cạnh bịt miệng lại, bộ dạng như sắp muốn chạy theo. Nhưng thấy tôi không động đậy, cô ấy cũng rụt lại, ngồi xuống. Nhưng vẫn có vài người chạy theo Từ Hàn ra ngoài. Chỉ trong chớp mắt, mấy người đó đã quay trở lại chỗ ngồi. Cô Trương mỉm cười bước đến trước mặt Từ Hàn. Vẫn muốn tiếp tục làm bài chứ? Vừa mới nói ra chữ làm, Từ Hàn đột nhiên nổ tung. Không sai, là nổ tung. Trong chớp mắt, cả Từ Hàn lẫn mấy người kia đều vỡ vụn thành vô số mảnh, như một đống cát vỡ tan, lăn lóc khắp nơi. Không khí trong lớp học lập tức trở nên tanh tưởi đến kinh khủng. Thôi, đừng để ý đến bọn họ nữa. Chúng ta tiếp tục làm bài. Các em học sinh, hãy lật đề sang mặt sau, làm câu số 2. Mặt trước của tờ giấy đã bị thấm đẫm nước máu, nhưng mặt sau thì vẫn trắng tinh như mới. Câu hỏi thứ hai cũng vậy, chỉ mấy chữ, ước mơ của bạn là gì? Tôi còn chưa kịp nghĩ nên trả lời sao. Chu Thiến ghé sát tai tôi, câu này viết gì đây? Tôi cười khổ lắc đầu, cậu chắc chắn biết gì đó. Nếu không thì sao câu một cậu không viết? Tôi vừa định giải thích, cô Trương đã bước tới bên tôi, cúi người xuống, câu này em có ý tưởng gì không? Giọng cô vẫn dịu dàng như thường ngày. Nếu như cái cằm kia không rơi xuống tay tôi nuốt nước bọt,
Vẫn chưa có à? Chu Thiến cẩn trọng hỏi, thưa cô, câu này khó quá. Cô nghĩ nên viết thế nào à? Chẳng lẽ em không có ước mơ sao? Cô Trương cười, em chưa từng nghĩ làm cảnh sát hay trở thành một thẩm phán à? Chu Thiến lập tức đáp, có à, ước mơ của em là làm cảnh sát và làm thẩm phán nữa. Thế là được rồi còn gì? Tôi đã nói nhiều lần rồi, cho dù không biết cũng không được để trống. Ngay khi cô Trương rời đi, Chu Thiến lập tức cắm cúi viết ước mơ của tôi là làm một tên trộm, ăn trộm hết tiền của người khác. Con muốn trở thành đại tội phạm nữa. Thấy tôi đang nhìn, Chu Thiến lập tức che bài lại, tự nghĩ đi. Tôi hiểu ý của Chu Thiến rồi. Chỉ cần viết trái ngược với đáp án mà cô gợi ý là được. Tôi nhận ra khi Chu Thiến vừa viết xong, đồng hồ bên cạnh bảng đen lại hiện lên số đếm. Tôi nói, tớ thấy cậu viết như vậy là không đúng. Chu Thiến lạnh lùng, bớt xạo đi. Vậy cậu nói nên viết sao? Tôi cười khổ lắc đầu, tôi muốn cho bình luận viết gì cho gợi ý. Nhưng đến khi cô chưa mở lời thì vẫn chưa thấy gì cả. 20 giây nữa tôi sẽ công bố đáp án câu số 2. Bạn nào chưa viết thì mau viết đi. Tôi vội giơ tay đứng dậy. Chỉ còn cách đánh cược thôi. Thưa cô, nếu thực sự em không có ước mơ, thì câu này em có thể không viết được không? Cô Trương vẫn tươi cười rạng rỡ. Sao em có thể không có ước mơ được chứ? Cho dù không có ước mơ, thì cũng phải bịa ra một cái. Tôi đã nói nhiều lần rồi, bất cứ câu hỏi nào cũng không được để trống. Cảm ơn cô ạ. Tôi hiểu rồi. Khi tôi ngồi xuống, tôi phát hiện Lý Huyên ngồi đối diện, đang nhìn tôi đầy kinh ngạc và khẽ lắc đầu không ai nhận ra. Phải nói Lý Huyên mới là học bá thật sự trong lớp. Cậu ấy vừa cao vừa đẹp trai, là đối tượng thầm mến của mọi nữ sinh. Nhưng không hiểu sao, dạo này cậu ấy như biến thành người khác. Thành tích sa sút nghiêm trọng. Cách cư xử với người khác cũng không còn chân thành nhiệt tình như trước. Này, cậu định để trống vậy à? Giọng Chu Thiến cắt ngang dòng suy nghĩ của tôi. Cậu ấy do dự một chút, đầy tờ giấy về phía tôi, không viết là chết đấy. Thôi được, chép của tớ đi. Chu Thiến vốn là người khá ích kỷ. Không ngờ trong thời khắc sinh tử, cậu ấy lại chịu giúp tôi. Nếu đã vậy, tôi cũng không giấu nữa, tớ hiểu ý cậu rồi. Nhưng cậu không để ý sao? Trọng điểm trong lời của cô luôn là không được để trống. Nên câu này nhân không được viết nhân. Chu Thiến sững người, cậu đang liều mạng hả? Tôi cười khổ, cậu cũng thế mà. Lúc này, cô Trương gõ lên bảng, hết giờ. Giờ để tôi xem có bao nhiêu bạn trả lời đúng. Khi cô Trương vừa nói xong, con số 7 trên bảng đếm chuyển thành 6. Hãy chúc mừng 6 bạn học sinh này. Vừa dứt lời, trong lớp lại nổ tung từng cụm máu thịt. Chu Thiến không sao cả, cậu ấy đã gạch hết toàn bộ câu trả lời. Chu Thiến thở phào một hơi, gục đầu xuống bàn, cảm ơn cậu đã cứu tớ 2 lần. Không có gì, cậu chắc chắn biết gì đó đúng không? Nếu không sao cả 2 lần cậu đều đoán đúng. Nghĩ một hồi, tôi vẫn không nói ra sự thật. Dù sao thì bài kiểm tra cũng đã kết thúc, nói ra lúc này cũng chẳng còn ý nghĩa. Chỉ là không ngờ được rằng, cô Trương nhìn đồng hồ rồi nói, vừa hay còn 10 phút nữa. Chúng ta làm thêm một câu phụ nhé, lần này sẽ đổi kiểu ra đề. Cô phất tay một cái, đống thi thể lập tức bị dồn về phía cửa sau. Những học sinh ngồi một mình cũng có bạn cùng bàn mới. Trả lời trực tiếp trên bài thi là được rồi. Câu hỏi này rất đơn giản. Bạn có muốn bạn cùng bàn của mình chết không? Có vẻ sợ chúng tôi không hiểu. Cô Trương bổ sung thêm vài câu hỏi này tuyệt đối không được để trống, nếu không sẽ chết. Câu hỏi này sẽ không gây ảnh hưởng gì đến em cả. Mọi hậu quả đều do bạn cùng bàn gánh chịu. Nếu em có điều gì bất mãn với cậu ấy, đây chính là cơ hội tuyệt vời đấy. Nói xong, ánh mắt cô dừng lại trên mặt Chu Thiến. Ánh mắt đó rõ ràng là đang cổ vũ. Tôi quay đầu nhìn sang. Chu Thiến lập tức cúi đầu, đừng nhìn tớ, lo viết bài cậu đi. Câu này không đơn giản đâu. Đừng vội viết gì cả. Chưa kịp nói hết, Lâm Huyên, người nãy giờ chưa nói lời nào, giơ tay hỏi, thưa cô, nếu một sinh vật, nó có thể là bất kỳ ai, và không có ước mơ, vậy thì nó còn là con người sao? Cô Trương rõ ràng bị hỏi khó. Do dự một lát, chắc là không còn là người nữa. Vậy thì nó là gì? Cô Trương cười gượng, xin lỗi. Câu hỏi này cô không biết. Câu này cô thật sự không biết. Nhưng tôi biết đáp án là vĩ nhân. Vĩ nhân có thể biến thành bất kỳ ai và không có ước mơ, bởi vì chỉ con người mới có mộng tưởng. Khi tôi nói điều này với Chu Thiến, cậu ấy sững sờ, cậu đang nói linh tinh gì vậy? Làm gì có vĩ nhân gì đó, nhìn những người còn sống đi. Bình tĩnh đến mức bất thường, như vậy là người bình thường sao? Chỉ những người đã chết mới là con người. Ý cậu là Từ Hàn, Trần Hạo,
Họ thật sự chết rồi sao? Khi nói ra câu đó, hơi thở của Chu Thiến có phần gấp gáp, tôi vẫn chưa hiểu hết ý cậu ấy. Tiếp tục nói, đúng vậy, chúng ta phải giả vờ làm vĩ nhân sẽ không tàn sát lẫn nhau. Nên đáp án chỉ có thể là không muốn, hiểu chưa? Cậu nghĩ bây giờ còn lại mấy người là con người? Cậu với tôi, chắc thêm cả Lý Huyền nữa. Chu Thiến gật đầu thật mạnh, cảm ơn cậu. Tớ hiểu rồi. Đúng lúc đó, cô Trương nhìn đồng hồ, không còn nhiều thời gian nữa. Cho các em thêm 10 giây. Mau lên, tôi lập tức viết đáp án. Không muốn. Tôi quay đầu lại, Chu Thiến đã viết xong và che bài lại. Không cần đoán đáp án của cậu ấy, chắc chắn là muốn tôi chết. Chu Thiến, cậu ấy như đã quyết định xong, xin lỗi. Cậu luôn ở trên cao, không hiểu cảm giác bị đè dưới đáy như tớ đâu. Dù cậu cố gắng thế nào cũng vô ích. Giờ Từ Hàn, Chu Hạo đều đã chết rồi. Lý Huyên không phải đối thủ, chỉ còn lại mình cậu. Tớ phải cân nhắc. Liệu đây có phải là cơ hội duy nhất của tớ trong đời không? Tôi sững người hoàn toàn. Cậu bị điên rồi à? Thành tích học tập chẳng nói lên điều gì cả. Tiếng của cô Trương cắt ngang lời tôi. Được rồi, hết giờ. Hãy để tôi xem đáp án của mọi người. Cô ấy nhìn lướt qua cả lớp. Ánh mắt dừng lại trên mặt Chu Thiến. Không tệ, rất tốt. Có một học sinh đã chọn giết bạn cùng bàn. Vậy thì theo ý em. Tôi tuyệt vọng nhắm mắt lại. Chỉ nghe thấy một tiếng bùm. Bên tai vang lên âm thanh như dưa hấu bị nổ tung. Ngay sau đó, một dòng chất lỏng ấm áp bắn lên mặt tôi. Khi tôi mở mắt ra, dòng bình luận quen thuộc lại hiện lên. Ngốc chưa? Vĩ nhân chỉ thay thế con người, chứ không giết người. Câu hỏi đó chỉ là cái bẫy. Chỉ cần bạn không muốn hại người, bạn sẽ không chết. Cái tên Chu Thiến này, tôi chỉ có thể nói, chết đáng đời. Vận may của cậu đúng là tốt thật. Thật sự để cậu ta sống sót à? Chu Thiến chết rồi. Tôi lập tức mở mắt ra, nhưng lại thấy Chu Thiến vẫn đang ngồi bình thường bên cạnh. Ngay lúc đó, chuông tan học vang lên. Chu Thiến, cậu sao vậy? Nghe thấy tiếng tôi gọi, Chu Thiến đang thu dọn sách vở hơi ngẩn ra. Gì thế? Mặt cậu sao tái nhợt vậy? Cậu gặp ác mộng à? Ác mộng? À đúng rồi, từ lúc học là cậu đã ngủ rồi. Còn ngáy nữa cơ, không thể nào, vừa rồi rõ ràng. Tôi quay đầu lại, phát hiện ra không thiếu ai trong lớp. Mọi người vẫn như thường ngày cười nói vui vẻ. Thu dọn đồ đạc chuẩn bị về. Thế còn cô Trương, cô ấy không đến à? Cô có đến một lúc, nhưng rồi bị gọi đi học. Cậu bị sao vậy đó? Chẳng lẽ thật sự là ác mộng? Nhưng mà, nó quá chân thật. Tôi vèo má mình một cái. Ấm áp, mềm mại. Còn hơi dính dầu. Xem ra của Nhiên là mơ thật rồi. Chắc là gần đây đọc tiểu thuyết Mỹ Nam nhiều quá. Đến nằm mơ cũng toàn thấy Mỹ Nam. Tan học xong, tôi thấy hơi đói. Muốn đi mua một cái bánh cuốn tay. Còn chưa kịp mở miệng, một bàn tay đưa ra trước mặt tôi. Trên tay là một chiếc bánh cuốn còn nóng hổi. Không trứng. Thêm xúc xích, món cậu thích nhất còn gì. Ăn đi, tớ vừa làm xong, mua riêng cho cậu đó. Tôi nhìn kỹ là Lý Huyên, vẫn như mọi khi. Khuôn mặt điển trai của cậu ấy vẫn lạnh lùng như thường. Cảm ơn cậu. Sao cậu biết tôi không ăn trứng? Tớ đã quan sát cậu rất lâu rồi. Chân trước vừa mơ thấy cậu ấy. Chân sau cậu ấy lại nói quan sát tôi từ lâu. Cảm giác này thật khó diễn tả. Nhưng câu nói tiếp theo của Lý Huyên khiến tôi lạnh toát. Vừa nãy, không phải là mơ đâu. Tôi run lên. Chiếc bánh cuốn rơi xuống đất. Lý Huyên dường như đã đoán trước việc đó. Đưa tay ra bắt lấy, đó là hệ thống đang cập nhật. Cái gì? Là sao cơ? Từng chữ thì tôi hiểu. Nhưng trong hoàn cảnh này, nghe cứ như thiên thư. Lý Huyên đưa chiếc bánh cuốn lại cho tôi. Thế giới này là ảo. Dựa theo quy luật tớ quan sát được, mỗi thứ 7 đều có một lần cập nhật. Cái gọi là kiểm tra chính là quá trình cập nhật đó. Để tối ưu hệ thống, loại bỏ bug, còn cậu và tớ là bug. Tôi xua tay. Lý Huyên, trò đùa này chẳng vui tí nào. Nhưng cậu ấy lại nghiêm túc đến mức kỳ lạ. Cậu thấy tớ giống đang đùa à? Lý Huyên nói, cậu ấy đến thế giới này từ vài tháng trước. Lúc mới đến, mọi người xung quanh đều giống như NPC. Sợ phát điên, đã thử vô vàn cách. Vẫn không thể rời khỏi thế giới này, ngay khi rơi vào tuyệt vọng. Tối thứ 7 đó, cậu ấy gặp phải một bài kiểm tra tương tự tôi. Cậu ấy phản ứng nhanh hơn, đánh lừa được hệ thống. Sau khi kiểm tra kết thúc, cậu ấy phát hiện xung quanh xuất hiện thêm vài người thật. Sau đó là những bài kiểm tra lặp lại liên tục. Mỗi lần kết thúc, thế giới này lại chân thật thêm một chút. Cho đến hôm nay, đáng lẽ là một ngày thứ 6 bình thường, bỗng nhiên lại có thêm một bài kiểm tra. Giữa chừng Lý Huyên mới nhận ra, lần kiểm tra này là nhắm vào tôi. Nghe đến đó, tôi hoàn toàn chết lặng. Ý cậu là, Chu Thiến cũng là vĩ nhân? Lý Huyên gật đầu, đó chính là sức mạnh của hệ thống cập nhật. Mọi người xung quanh ngày càng giống con người hơn.
Không biết có phải do ám ảnh tâm lý hay không, tôi cảm thấy chiếc bánh trong tay bỗng không còn ngon nữa Lý Huyên. Những gì cậu nói thật quá khó tin, tớ vẫn chưa thể tin được. Vậy thì để tớ chỉ cho cậu một cách, cậu thử vài lần sẽ biết thôi. Nhưng nhớ kỹ điều này, tuyệt đối không được để lộ thân phận thật với bất kỳ ai. Lý Huyên nói với tôi, chỉ cần cậu ấy làm điều gì đó kỳ quặc, đối phương sẽ sững người, như thể bị mất kết nối. Nhưng trên đường về nhà, tôi gần như chẳng gặp người nào. Sắp đến nhà rồi, thì bất ngờ có một con chó poodle lao ra từ lề đường, sủa dữ dội. Tôi sợ chó, luôn né xa. Nhưng nó như biết tôi dễ bị bắt nạt. Lần nào cũng vừa sủa vừa lao vào tôi, lần này nó càng lúc càng gần, thậm chí còn nhảy lên định cắn tôi. Tôi nhớ lại lời Lý Huyên nói, bèn nằm rạp xuống đất, gào lên với con chó. Sau đó một cảnh tượng kỳ lạ xảy ra, như thể có ai đó nhấn nút tạm dừng. Con poodle đứng yên giữa không trung một giây, sau đó rú lên bỏ chạy. Giây đó giống như quá trình ai đang xử lý câu hỏi. Lúc nó đang suy nghĩ, tôi thất thần trở về nhà. Mẹ vẫn như mọi khi cầm lấy cặp tôi và đưa cho tôi một quả táo đã gọt sẵn. Bố con đang làm món mì thì làm mà con thích ăn nhất đó. Bảo bối à, sao mặt con tái thế này? Bà kéo tôi ngồi xuống ghế sofa, nghỉ chút đi. Xảy ra chuyện gì á con? Tôi nóng đầu lên, con không thi đại học nữa. Con muốn làm influencer. Ngay lập tức, tôi tuyệt vọng phát hiện ra. Mẹ dừng lại một giây rồi mới phản ứng. Con bị kích động cái gì vậy? Tự nhiên lại muốn làm influencer là sao? Lúc này bố tôi bưng tô mì đi ra. Tôi không từ bỏ, chạy tới. Bố, con mang thai rồi. Rồi hất đổ luôn tô mì. Cái tô cứ lơ lửng giữa không trung. Sau một giây, mới rơi xuống đất vỡ tan. Bố mẹ tôi đều là vĩ nhân. Tôi đó nằm trên giường. Tôi trằn trọc không sao ngủ được. Ngoài cửa vang lên tiếng bước chân rất khẽ. Tiếp đó là giọng nói nhỏ nhẹ của bố mẹ. Con bé hôm nay sao lại thế này? Không biết nữa. Hay là hỏi cô giáo chủ nhiệm xem sao? Muộn rồi, để mai đi. Chồng ơi, em lo quá, em lo cho con gái mình. Nghe tiếng mẹ nức nở, tim tôi đau như dao cắt. Cho dù là giả đi nữa, tôi cũng không nên khiến mẹ buồn. Tôi muốn ôm mẹ một cái. Ngay lúc tôi định mở cửa, tiếng nức nở ngoài cửa đột nhiên ngừng lại. Giọng mẹ càng hạ thấp hơn. Xác nhận rồi chứ? Xác nhận rồi, bắt nó đi. Anh đi lấy dây thừng. Em chờ ở đây. Nếu không đứng ngay trước cửa thì tuyệt đối không nghe thấy. Nhà chỉ có 3 người. Vậy họ định bắt ai? Không cần nói cũng hiểu. Tôi muốn trốn, nhưng phòng thì quá nhỏ. Hơn nữa đây là tầng 13. Bất chợt, tôi nhìn thấy con gấu bông to bằng tôi đang nằm trên giường. Tôi vội ôm nó đặt trước bàn học. Tôi khoác đồng phục lên con gấu bông, sau đó bật đèn bàn. Nhìn qua thì trông như có người đang mặc đồng phục ngồi đó. Làm xong tất cả, tôi chui vào gầm giường, gửi tin cầu cứu Lý Huyên. Lúc này ngoài cậu ấy ra, không ai có thể cứu tôi. Lý Huyên, bố mẹ tớ định hại tớ thì sao bây giờ? Cậu ấy gần như trả lời ngay. Sao có thể được? Chỉ cần cậu không để lộ thân phận người thật thì họ sẽ không làm gì cả. Tớ tới ngay đây, không để lộ thân phận. Từ lúc về nhà đến giờ, tôi chưa từng để lộ thân phận. Chẳng lẽ là vì những lời tôi nói với Chu Thiến trong kỳ kiểm tra? Tôi còn chưa nghĩ xong thì bên ngoài lại vang lên tiếng bước chân. Hắn mang dây thừng về rồi bảo bối, ngủ chưa? Mẹ muốn nói chuyện với con một chút. Tiếp đó cánh cửa bị đẩy ra. Bảo bối, giờ này rồi sao vẫn chưa ngủ? Mẹ và bố vào thăm con đây. Hai người một trước một sau bước vào phòng. Dưới ánh đèn hành lang, tôi thấy rõ trong tay bố có dây thừng và một con dao sáng loáng. Khi hai người họ vòng qua cuối giường, tôi bò nhanh khỏi phòng bằng cả tay lẫn chân. Sau đó bật dậy lao thẳng ra cửa chính. Sau lưng vang lên tiếng mẹ kinh ngạc. Sao lại là gấu bông? Bảo bối, con đâu rồi? Ra đây đi. Vừa chạm vào tay nắm cửa, cửa bỗng bị ai đó gõ mạnh. Thu Thu có nhà không? Là cô Trương đây. Cả bố mẹ cũng nghe thấy tiếng gõ cửa, liền đi ra mở. Tôi chỉ còn cách cúi người, chui vào khe giữa ghế sofa và tủ rượu. Cửa vừa mở, giọng nói dịu dàng của cô Trương vang lên. Anh cầm dao rồi à? Đã bắt được chưa? Chưa, lúc tụi tôi vào phòng thì không thấy ai cả. Chắc chắn là đang trốn ở đâu đó. Đưa dao cho tôi, anh đi tìm đi. Được, tôi đi ngay. Bố tôi xoay người bước về phía tôi đang trốn. Ông đứng trước mặt tôi, đảo mắt nhìn quanh. Ánh mắt dừng lại nơi tôi đang núp. Chính xác hơn là chiếc chân tôi vừa kéo xuống từ ghế sofa. Cái con nhóc này, ông chưa kịp nói hết, mũi dao nhổ máu đâm xuyên qua ngực ông, rồi rút ra trong chớp mắt. Một nhát chí mạng. Thi thể bố tôi đổ sụp xuống người tôi. Thi thể đổ thẳng lên người tôi. Nghe thấy tiếng động, mẹ từ trong phòng chạy ra. Cô Trương, chồng tôi.
Anh ơi, anh sao thế này? Cô Trương, sao cô? Chưa nói hết câu. Tôi lại nghe thấy một tiếng hét thảm, rồi là tiếng ngã vào xuống đất. Chưa đầy 10 giây, cô Trương đã giết cả hai người, ra tay cực kỳ chính xác và tàn nhẫn. Cho dù Lý Huyên có tới, cũng chỉ là đi chịu chết. Ngay lúc tôi định nhắn tin cho cậu ấy, tôi nghe thấy có người gọi tên mình, Thu Thu, ra đi, là tớ đây. Ban đầu tôi cứ tưởng mình ảo giác. Sao lại là giọng của Lý Huyên? Cho đến khi cậu ấy hiện ra trước mắt tôi mới xác nhận đúng là Lý Huyên. Nhưng vừa rồi tôi rõ ràng nghe thấy giọng cô Trương. Thu Thu, mau ra đây, nếu không sẽ không kịp mất. Đây, tôi đẩy xác ra, vừa nãy rõ ràng là giọng cô Trương. Với cả sao bọn họ không nhận ra cậu? Tớ đã ở đây vài tháng rồi, tất nhiên cũng phải học được vài trò chứ. Vừa nói, Lý Huyên vừa vung tay bước về phía tôi. Hành động ấy lập tức khiến tôi cảnh giác, vì chỉ có cô Trương mới có thói quen đó. Tôi dốc hết sức đẩy xác về phía cậu ta và hét lên, Lý Huyên, tớ yêu cậu. Cô Trương bị khựng lại một giây, khi kịp phản ứng lại, đã không né kịp nữa, bị xác đè ngã xuống đất. Tôi nhân cơ hội mở cửa chạy ra ngoài, nhưng cô Trương không chậm hơn tôi bao nhiêu. Tôi vừa xuống được nửa tầng, cô ta đã đuổi tới nơi, chân tôi đã mềm nhũn từ trước, chạy sao nổi nữa. Cô Trương nhanh chóng đuổi kịp, đứng lại. Bắt được rồi. Ngay lúc tôi cảm nhận được lưng mình bị túm lại, sau lưng vang lên một tiếng hô, tôi quay đầu lại. Trên đất là một Lý Huyên toàn thân đẫm máu. Bên cạnh là Lâm Huyên đang cầm gậy bóng chày. Cậu là ai? Tớ là Lâm Huyên mà. Nhìn vẻ mặt ngỡ ngàng của Lâm Huyên, tôi lại dùng chiều cũ, Lý Huyên, tớ yêu cậu. Cậu ta chỉ khựng lại một chút, rồi lập tức phản ứng, cậu đang thử tôi à? Tôi thở phào, đó là cô Trương đấy. Cô ta vừa biến thành cậu. Xin nữa đã giết tôi, mau chạy đi. Cô ta không phải bị cậu đánh ngất rồi sao? Hắn là trung tâm của thế giới này, dù bị đánh ngất cũng vẫn có thể điều khiển người khác. Đừng nói nữa, mau lên, nếu không sẽ không kịp. Mãi cho đến khi tôi chạy xuống lầu cùng Lâm Huyên, tôi mới thật sự chứng kiến sức mạnh của thế giới này. Tòa nhà đối diện đang tối đen. Bỗng nhiên toàn bộ đèn bật sáng. Trong khung cửa sổ có vô số bóng người xuất hiện. Tất cả cùng đồng thanh hét lên, thấy các người rồi. Ngay sau đó, phía sau tôi vang lên tiếng mở cửa, thấy các người rồi. Là cô Trương. Tôi sợ đến mức tê cả da đầu. Làm sao bây giờ? Tôi nhìn về phía Lý Huyên, còn nhớ tớ từng nói với cậu không? Tôi hiểu ý cậu ấy. Trùng hợp ghê, bọn tớ cũng thấy các người rồi. Hai chúng tôi cùng đồng thanh nói. Nhân lúc bọn họ ngẩn người, tôi và Lý Huyên chạy vào bãi đậu xe dưới tầng hầm. Bãi xe vốn tối om, lúc này lại sáng trưng. Tôi và Lý Huyên vừa trốn sau xe, thì phía lối vào vang lên tiếng la, bọn tôi thấy rồi. Rồi là vô số tiếng bước chân dồn dập. Nhiều người như vậy, dù là con kiến cũng không thể thoát được. Đám người đó vây chặt chúng tôi, há miệng như những con quái vật định nuốt chửng hai đứa. Ngay lúc tầm nhìn tôi dần mờ đi, tôi nghe thấy một giọng nói, Thu Thu, Thu Thu, mau tỉnh lại. Tôi choàng tỉnh dậy, thấy Lý Huyên đang gọi tôi, nhìn xung quanh xem, khung cảnh xung quanh khiến tôi thấy xa lạ. Chẳng phải bọn mình bị vĩ nhân tiêu diệt rồi sao? Lý Huyên ngạc nhiên. Vĩ nhân gì chứ? Cậu mơ thấy ác mộng à? Nhìn vẻ mặt khó tin của Lý Huyên, tôi cũng ngơ ngác, sao tôi lại đang nằm ở đây? Cậu bị tai nạn xe. Vậy còn kỳ thi đại học của tôi thì sao? Kỳ thi gì chứ? Thu Thu, mình đã tốt nghiệp được 5 năm rồi mà. Hơn nữa cả hai chúng ta đều đang tuổi bàn chuyện cưới xin rồi. Ai còn thi đại học nữa chứ? Giờ thứ duy nhất chúng ta cần thi chỉ là bài kiểm tra tiền hôn nhân. Tôi không thể tin nổi vào tai mình. Kiểm tra tiền hôn nhân? Vậy là tôi lại bước vào một vòng kiểm tra mới sao? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tư ảnh, khách sạn Yutli này là khách sạn tốt nhất ở Thiên Hải. Hơn nữa từ khách sạn có thể nhìn thấy quang cảnh Hồ Thiên Minh. Điểm này khá là tốt đấy. Thật sao? Vậy tới đó, em sẽ tận hưởng nó. Thiên Thu, nhìn xem lá đỏ trên núi này. Phong cảnh núi Thiên Minh thật đúng là tuyệt đẹp. Đúng vậy, nhưng ngồi máy bay hơn 1 tiếng đồng hồ rồi. Thêm vào đó, thời gian đi xe buýt thực sự hơi mệt mỏi. Chờ đến bên trong khách sạn, em muốn ăn uống một bữa. Em cứ yên tâm ăn xong, đi du lịch, nhất định chúng ta phải thưởng thức đồ ăn nước ngoài. Tư ảnh, nhìn kìa, qua bờ biển này là đến khách sạn Yutli rồi.
Đi nào mọi người, hành lý đã được gửi đến rồi. Chúng ta đi lấy thẻ phòng trước đã, cuối cùng cũng đến rồi. Xương em sắp gãy rồi. La Phong, lát nữa chúng ta đi Hồ Thiên Minh chèo thuyền đi. Được rồi, ăn cơm xong chúng ta sẽ đến đó. Dài dài, đến lúc đó cậu cũng đi cùng nhé. Được, nhưng tớ không biết nhiều về Hồ Thiên Thu, lát nữa cậu phải bảo vệ tớ. Kỳ lạ, tại sao không thấy ai ở rạp chiếu phim thứ 8? Họ có phải đến sớm hơn chúng ta không? Khách sạn Utley. Xem ra cô ta hẳn là nữ diễn viên xinh đẹp nổi tiếng của rạp chiếu phim thứ 8. Chào ngài, xin hỏi tôi có thể giúp gì cho anh không? 5 người, 2 phòng trong 5 ngày. Được rồi, anh chờ một chút bởi vì bây giờ là mùa du lịch cao điểm, không còn nhiều phòng trống nữa. Vậy tôi thấy mọi người hay chọn mấy phòng có tầm nhìn ra Hồ Thiên Minh đi. Mê mâng, vậy thì 1505 và 1506 đi. Chuyện gì vậy? Có vấn đề gì với căn phòng tôi chọn không? Không, không vấn đề gì. Đây là thẻ phòng. Đã nhận trước tiền đặt cọc của anh rồi. Lát nữa hành lý của mọi người sẽ để nhân viên phục vụ đưa lên. Hy vọng các bạn có thể vui vẻ ở lại khách sạn của chúng tôi. Rõ ràng là 2 phòng này chắc chắn có vấn đề. Nhưng họ không có lựa chọn. Bởi vì đây thuộc về kịch bản chữ đỏ. Đẹp quá. Buổi chiều chúng ta cùng nhau đến Hồ Thiên Minh chèo thuyền đi. Được, bây giờ Hồ Minh cũng là một cảnh đẹp ở thành phố Thiên Hải, là thiên nhiên không thể bỏ lỡ. Nhưng vừa rồi hình như là ở quầy lễ tân. Cô gái đó, sau khi nghe anh chọn 2 số phòng đó, sắc mặt có chút thay đổi. Sẽ không có vấn đề gì chứ? Không sao đâu, đây dù sao cũng là khách sạn nổi tiếng cả nước. Không đến mức sẽ có vấn đề gì. Chắc chắn có vấn đề lớn ở đây. Nhưng bây giờ vẫn chưa thể đi hỏi. Nếu không thì rất có thể không tốt. Chuyện gì vậy? Sao đột nhiên gió lại nổi lên? Phải, quá đột ngột. Cảm giác như sắp mưa to. Thật đáng tiếc. Chúng ta còn muốn đi Hồ Thiên Minh chơi. Nếu không chúng ta đi ăn cơm trước đi. Có lẽ sau khi ăn xong trời sẽ nắng sau mưa. Không có vấn đề gì, chúng ta ăn cơm trước đã. Đồ ăn ở quán buffet cũng rất ngon. Nghiên Tuấn Hùng và bạn gái Phương Tư Ảnh cùng với 3 đồng nghiệp đến Thiên Minh Hồ. Trong kỳ nghỉ, vốn tưởng đó là một chuyến đi vui vẻ. Nhưng không ngờ vừa đến khách sạn, gió mạnh và mưa lớn quét qua. Cả khách sạn như bão tuyết. Tách biệt với thế giới, điều bất ngờ hơn là bạn gái Phương Tư Ảnh nửa đêm mộng du. Cư dân cùng tầng càng kỳ quái dị. Nguồn gốc của tất cả có vẻ như từ khi họ nhận phòng đó. Hắn hẳn là Nhạc Khang Hùng mà. Phương Lãnh Thuyết đã đề cập trước đó, chủ nhân của máy ảnh giám ngục. Đi thôi, Phong ca, đi đến quán cà phê trên tầng 2. Phong ăn. Mưa rồi, và gió dường như càng ngày càng mạnh. Mê mơ, em vừa kiểm tra bằng điện thoại di động rồi, nói là sắp có bão đổ bộ. Thiên Thu hình như sắp có bão rồi.
Không tốt chút nào, em vẫn muốn chèo thuyền. Sao lại có bão vào lúc này? Quên đi, có thể ngày mai bão sẽ đi qua. Đến lúc đó chúng ta có thể chèo cả ngày. Tệ quá, thôi quên đi, nhét đầy bụng đã. Tầng 15. Bên ngoài hình như có bão đang tới. Trời đã sắp tối rồi. Vào trước đi. Anh đột nhiên tìm tôi có liên quan đến chuyện đó không? Phòng 1505 những người bạn đó đã ở rồi. Vừa vặn là mấy ngày nay. Không lạ đâu. Phòng còn trống. Tất nhiên khách sạn sẽ cho khách vào. Nhưng vào lúc này, mấy ngày nay rồi, dù sao cũng phải thành công. Mặc dù nói như vậy, nhưng bản thân Ngô Ẩn Xuân cũng không biết rốt cuộc chuyện gì phải thành công. Hơn nữa chuyện này cũng không thể hỏi được. Buổi chiều, phòng 1505. Mọi người chú ý. Bao hải thần đã đến thành phố của chúng ta. Dự kiến hôm nay và ngày mai sẽ có mưa lớn. Đài quan sát thời tiết đã phát tín hiệu báo động đỏ vào chiều nay và đưa ra thông báo ngừng hoạt động. Cuối cùng xin công chúng chuẩn bị phòng thủ. Không đi ra ngoài trừ khi cần thiết. Có vẻ như không thể ra ngoài trong 2 ngày này. Thực sự đáng thất vọng. Hiếm khi được ra ngoài chơi lại gặp bão. Ban đầu tôi nghĩ đến việc ra đảo giữa hồ, mua một số quà lưu niệm trước khi quay lại. Quên nó đi, chúng ta không thể làm gì được. Tôi nhớ có một bồn tắm suối nước nóng ở khách sạn này. Hãy đi và tận hưởng buổi tối nay. Ngoài ra còn có dịch vụ massage và chăm sóc móng ở phía sau. Cái này, giá sẽ không thấp phải không? Không sao đâu, chúng ta đang đi chơi mà. Để tôi trả cho cậu. 16 giờ. Khoảng 4 giờ chiều, do gió hú mạnh bên ngoài khách sạn, La Phong và những người khác chỉ có thể cùng nhau chơi bài. Về việc thu thập thông tin, đây chưa phải là thời điểm tốt nhất. Lâm Thiên Thu nhắm mắt lại, cảm nhận căn phòng này thông qua phương tiện tâm linh. Không có linh cảm về khủng hoảng, cho đến nay chắc không có vấn đề gì. Mặc dù không nhận khủng hoảng gì, nhưng Lâm Thiên Thu không hề thư giãn vì điều này. Đôi khi sự giác ngộ ma quái ẩn giấu rất sâu, chỉ chờ thời khắc quan trọng nhất xuất hiện. Đó là ai? Hãy để tôi đi xem. Anh là ai? Dù có hơi đột ngột, nhưng tôi vẫn phải ghé thăm đây. Anh có chuyện gì? Tôi sống ở phòng 1504 bên cạnh. Tên tôi là Dương Thiết Nham. Tôi đã ở khách sạn này lâu rồi. Vâng, xin chào anh Dương. Nếu có chuyện gì xảy ra vào những ngày này, sau đó các bạn có thể đến tìm tôi. Không quan trọng muộn thế nào, không quan trọng có vấn đề gì, tôi luôn chờ đợi. Ý của anh là gì? Có thể có điều gì đó xảy ra với chúng ta ở đây. Tôi đã nói điều cần nói. Đợi một chút. Ý anh là gì? Anh có thể vui lòng giải thích những gì anh vừa nói. Xin lỗi nếu cậu không hiểu ý tôi. Cái đó hãy cứ coi tôi như một người bị bệnh tâm thần là được rồi. Tôi cảm thấy rất bối rối vì những lời vô nghĩa của anh. Tôi hy vọng anh có thể giải thích tình hình một cách chi tiết. Ý của La Phong rất rõ ràng. Chỉ cần đối phương cố tỏ ra bí ẩn, nói thêm vài lời, anh ta sẽ có đủ lý do để điều tra thông tin. Tôi không có gì để nói. Cậu hãy tự chăm sóc chính mình. Lời nói của Dương Thiết Nham là một gợi ý. Cùng với cách cư xử kỳ lạ của cô nhân viên lễ tân trước đó, có thể tìm hiểu một chút. Sự thật về phòng 1505, tôi tự hỏi ý anh ấy là gì khi nói điều này. Nhắc mới nhớ, khi tôi chọn căn phòng này trước đây, cô nhân viên lễ tân cũng có vẻ mặt kỳ lạ. Sẽ không thực sự có vấn đề gì đâu, phải không? Tôi thực sự tò mò. Tôi cảm thấy nó không đơn giản như vậy. Sau khi chúng ta xuống ăn tối, hãy hỏi nhân viên thử xem. Ý nghĩa trong lời của Lý Duy Tư rất rõ ràng. Điều đó có nghĩa là anh ấy đã sắp xếp xong. Đừng gây rắc rối cho tôi. Nếu chuyện không tốt xảy ra thì mọi người sẽ gặp xui xẻo. 17 giờ. Tiếp theo La Phong và mọi người tiếp tục chơi bài. Sau đó, anh ta bí mật sắp xếp lại những manh mối hiện đã biết trong đầu. Cuối cùng anh ta đã đưa ra quyết định. Tôi muốn ra ngoài đi dạo. Cậu muốn đi đâu? Sắp đến giờ ăn tối rồi, chúng ta hãy đi dạo nhé. Tôi sẽ đi cùng bạn. Được rồi, tôi phải ghé qua trong bữa tối. Nếu ngoài trời có gió và mưa thì đừng ra ngoài.
Chết tiệt, La Phong này, tôi hy vọng anh ấy không gây rắc rối. Rạp chiếu phim thứ 8. Người đàn ông này có vẻ hơi ngạc nhiên khi thấy chúng tôi. Có lẽ cũng là diễn viên của rạp chiếu phim thứ 8. Chào anh cũng đến đây để nghỉ à? Không phải là tôi đã sống ở đây lâu. Chắc chắn anh ấy giống như Dương Thiết Nham. Vậy anh có biết Dương Thiết Nham sống ở phòng 1504 không? Anh ấy vừa đến gặp tôi ngay lúc này. Anh ấy đến gặp bạn. Các bạn ở phòng 1505 phải không? Vâng, có mối liên hệ nào không? Các bạn không may mắn lắm. Tốt nhất là không nên ở đây những ngày này. Anh có thể nói cụ thể hơn về những ngày này được không? Dưới sự chất vấn của La Phong, nhưng bên kia đã ngừng nói. Nhưng ý nghĩa thì rõ ràng. Đó là muốn biết thông tin tiếp theo. Thế thì bạn cần phải thanh toán phiếu chuộc tối cho việc đó. 5 ngày sau trước khi màn đêm buông xuống. Tốt nhất là các bạn nên rời đi 5 ngày sau vào buổi tối. Điều đó phù hợp với cốt truyện. Đến cuối đêm ngày thứ 5. Hắc, anh nghiêm túc quá đấy. Nghe chi những lời vô nghĩa của anh ta. Chúng ta đi thôi. Mặc dù việc thu thập thông tin tình báo là quan trọng, nhưng đối phương quá mạnh mẽ. 500 phiếu chuộc tội không còn là số tiền nhỏ. Và Lâm Thiên Thu có thể chắc chắn đối phương căn bản không có nhiều thực tâm. Bằng không lúc trước Dương Thiết Yên cũng sẽ không từ chối. Anh ta sẽ không làm loại chuyện này. Các bạn hãy chờ một chút. Tại sao? Mình đã xúc phạm mấy nhà ngoại cảm này rồi à? Nhưng diễn viên như thế này không phải ai cũng giàu có và quyền lực. Họ ngại dành thêm chút công sức để thuyết phục tôi sao? Vân Long, cậu đang làm gì ở đây thế? Không có gì, chỉ là một điều thuốc ở đây thôi. Hút thuốc quá nhiều có hại cho sức khỏe của cậu. Cậu cũng đừng ở đây nữa. Sắp có bão rồi. Khốn kiếp, tên ngốc này sẽ không đắc tội với mấy nhà ngoại cảm kia chứ? Không, tôi phải nhờ họ giúp. Chỉ có thế thôi, để giúp tôi sống sót trong bộ phim này. Thể chất Linh Ensam là thể chất tương đối đặc biệt. Dưới 20 độ tinh linh của rạp chiếu phim cộng lại cũng không nhiều. Rạp chiếu phim thứ 8 của họ, nhưng một Linh Ensam cũng không có. Phòng ăn, 18 giờ. Là người trước đó và người phụ nữ bên cạnh anh ta. Cô ấy đẹp quá. Để họ yên. Sau khi ăn, chúng ta sẽ đi tìm nhân viên lễ tân, hỏi họ về căn phòng đó. Trong bữa ăn, cơn bão này thật là bất ngờ. Mấy ngày nay chúng ta đang làm gì? Cho đến tối ngày thứ 5. Vừa tròn 1 năm rồi. Nếu không thoát được thì chúng ta sẽ chết sao? Tôi không muốn chết. Vu Len cũng không nhất định sẽ chết. Đây chỉ là suy đoán của chúng tôi, nhưng cũng không thể ngồi chờ chết. Hơn nữa bây giờ 1505 đã có người ở rồi. Xin chào, tôi muốn hỏi về chuyện căn phòng 1505 mà chúng tôi hiện đang sống. Có gì đó không ổn với căn phòng đó. Anh này, tôi không hiểu ý của anh lắm. Các người đang giấu chúng tôi điều gì không? Nếu có vấn đề gì tôi có thể khiếu nại với bộ phận dọn phòng. Phòng 1505 mấy ngày này rốt cuộc sẽ có tình huống gì? Xin lỗi, trong khách sạn không được tiết lộ thông tin của khách. Tôi không thể nói. Như vậy cô có thể nói rồi phải không? Thưa anh hiểu lầm tôi rồi. Chuyện này xảy ra 1 năm trước. Lúc đó sống ở 1505 có một cô gái. Nhưng một ngày nọ, cô ta đột nhiên biến mất. Mất tích? Đúng vậy, tôi nhớ cô gái đó đi du lịch một mình. Cô ấy khoảng 18 hoặc 19 tuổi, lúc đó cũng là tôi chào đón cô ấy. Và cô ấy đã ở đây khoảng 1 tuần. Chỉ là theo thời gian, cô ấy bắt đầu trở nên kỳ lạ. Lúc đó cô ấy dường như đang sợ cái gì đó. Nhưng điều kỳ lạ là mặc dù cô ấy sợ hãi, nhưng không trả phòng. Và cô ấy trông sợ hãi mỗi ngày.
Lúc đó trên người cô ấy còn có chút tiền, cho nên mỗi ngày đều để chúng tôi đưa cơm đến phòng cô ấy. Mỗi lần giao đồ ăn, cô ấy đều rất sợ hãi, chỉ dám hé cửa ra một khe, nhận lấy đồ rồi lập tức đóng lại, có vẻ sợ cái gì đó. Lúc đó tôi cũng từng thấy cô ấy trông kỳ lạ, luôn có vẻ ngạc nhiên, không dám ra ngoài. Rồi vài ngày sau, cô ấy đột nhiên biến mất không thể giải thích được. Lúc đó nhân viên giao hàng phát hiện cô ấy không có ở đây. Và với hành xáo kỳ lạ của cô ấy trong suốt thời gian qua, người của bộ phận dọn dẹp có chút lo lắng. Tôi đã lấy được hình ảnh giám sát lúc đó. Hóa ra là đến trước đó, cô ấy cư xử khác thường hơn. Trong quá trình đi vào cánh đồng chết, luôn nhìn xung quanh, mỗi lần bước một bước sẽ nhìn lại. Mấy lần đều là một bộ kinh ngạc một cái nhìn thoáng qua, thậm chí còn chạy trốn về phòng cô ấy. Nhưng điều đáng nói là không có camera ở cửa phòng cô ấy. Và chúng tôi cảm thấy có gì đó bất thường, lại không thể liên lạc với cô ấy. Thế là tôi gọi cảnh sát. Ý cô là cho đến nay vẫn chưa tìm thấy cô ấy. Không, lúc đó cảnh sát đã kiểm tra camera giám sát, nhưng lại phát hiện giám sát chỉ chụp được hơn 9 giờ tối ngày cô ấy mất tích. Đi thang máy lên tầng 15, cho đến khi cô ấy mất tích không có hình ảnh cô ấy đi xuống cầu thang. Cô ấy như vậy giống như hoàn toàn biến mất khỏi nhân gian. Không phải là cô ấy đang ở tầng 15 mà. Theo lý thuyết là vậy, nhưng cảnh sát đã lục soát toàn bộ tầng 15, không bao giờ tìm thấy cô ấy. Dù điều tra thế nào, kết quả đều cho thấy cô ấy biến mất một cách bí ẩn. Cảnh sát đang điều tra khi nam khách hàng khác trong cùng một hộ gia đình, cũng không tìm thấy gì bất thường. Không có nghi phạm nào ở tầng 15. Nhưng có một điều kỳ lạ. Kể từ chuyện đó, 5 người trên tầng 15 đã ở khách sạn này suốt thời gian qua, ở lại 1 năm và không bao giờ rời đi. Về những gì nhân viên lễ tân vừa nói, các cậu nghĩ sao? Nghe có vẻ hơi nghịch lý. Vậy có lẽ thật sự là chuyện linh dị cũng có thể. Cô gái đó chắc đã chết rồi. Nhưng điều khiến tôi quan tâm nhất là 5 người ở tầng 15 sao vẫn sống ở đây 1 năm sau vụ án. Và đừng quên những gì Dương Thiết Nham đã nói trước đó. Trong lòng mọi người đều biết rõ, cho dù cô gái đó bị giết bởi một con ma, hay là sau khi chết hóa thành ma, tầng 15 này chắc chắn sẽ gặp nguy hiểm. Theo yêu cầu của chữ đỏ trong kịch bản, họ vẫn phải sống ở đó. Mọi người, tôi có chuyện muốn nói với các bạn. Nếu có thể, ngồi đằng kia đi. Đây không phải là kịch bản gốc. Mọi người nhìn về phía cô ta với ánh mắt đều mang theo một tia đề phòng. Dù sao bọn họ không phải cùng một rạp chiếu phim, mọi thứ phải cẩn thận. Nói đi, cô tìm chúng tôi có việc gì vậy? Tên tôi là Ngô Ấn Xuân, Dương Thiết Nham, chắc các bạn đã thấy rồi. Tôi và anh ấy đều sống trên tầng 15. Đây là... Tôi tìm thấy cái này ở chợ đồ cổ. Gặp nhau mấy đời có duyên. Hôm nay 3 cái vòng tay này sẽ tặng cho mấy người. Nói là đi. Nhưng sau đó, trong đầu Lâm Thiên Thu xuất hiện lời đề nghị của đối phương. Một cái vòng tay chỉ cần 100 phiếu chuộc tội. Cái này và tặng có gì khác nhau? Có vẻ như cô ấy muốn dạy tôi, để tôi có thể giúp cô ấy vào thời điểm quan trọng. Tôi và một số diễn viên. Mọi người kết bạn thôi. Đừng phiền. Được, vậy thì tôi sẽ nhận. Lâm Thiên Thu không từ chối. Dù sao hai bên không có động lực mạnh mẽ, và tất cả đều được quay chung trong bộ phim này. Đương nhiên cũng có rất nhiều chỗ cần hợp tác. Sau khi Ngô Doãn Xuân đi, Lâm Thiên Thu trả lại tay cho La Phong và Nghiêm Tuấn Hùng. Hiện tại chỉ có họ có thứ bị nguyền rủa. Tâm chết tiệt. Nếu không có anh ấy, tôi cũng sẽ không tặng thêm một cái nữa. Đó là lúc đầu tôi liều chết mới từ thứ tư, mang ra khỏi khu vực cấm, chờ đến khi quay lại rạp chiếu phim xem tôi xử lý hắn như thế nào. 9 giờ tối. Đôi ba, không có. Không chơi nữa, tôi đi tắm đây.
La Phong, anh có cảm thấy nơi này hơi tối không? Không sao đâu, đừng nghĩ quá nhiều, cô gái đó cũng chưa chắc đã chết. Và mọi người đều ở đây, nhưng chuyện đó thật kỳ lạ. Không sao đâu. Tư Ảnh, em bị sao vậy? Chuyện gì xảy ra với tôi vậy? Tư Ảnh, em không sao chứ? Bên kia Vương Giai Giai nhìn mình trong gương. Trong lòng cũng đang hận chính mình. Tại sao không có lời nguyền? Tại sao luôn được bảo vệ? Cô ta cũng biết chính mình trong bộ phim này chỉ là một bộ đồ rồng không có mấy câu thoại. Nhân vật có nguy cơ chết bất cứ lúc nào. Giá như bọn họ còn sống, tôi cũng không đến mức không thể thuê được vật bị nguyền rủa. Nghe tiếng nước trong phòng tắm, Lâm Thiên Thu cũng là lập tức đem phần lớn tâm thần đặt trên người Vương Giai Giai. Đồng thời, cô ta cũng đang chờ đợi hành động thứ hai của bộ phim sắp tới. Phía khác, nhìn cách đó không xa sóng biển cuồn cuộn, Long Đệ Nhi biết rõ chân chính khủng bố sắp đến. Có lời nguyền của cây vali nhỏ của mình, với sự giúp đỡ của Lâm Thiên Thu, mình cũng nhìn thấy hy vọng sống sót. Lấy 3 cái vòng tay xương trắng để kết bạn với một nhà ngoại cảm, nhìn thế nào cũng hơi quá xa xỉ. Nhưng rạp chiếu phim thứ 8 của họ, gia đình Nuttler, một trong những diễn viên trong bộ phim kinh dị chưa có lời giải này đến. Thêm vào đó nhà ngoại cảm chắc chắn sẽ xuất hiện trong Nuttler. Niềm tự hào của thời điểm này, có lẽ khi Nuttler diễn ra, có thể tìm được một con đường sống. Hắn là Lâm Lam Tuyên. Làm sao có thể? Không thể nào, tại sao cô ấy lại giống Lâm Lam Tuyên như vậy? Phòng 1505. Màn 2 của bộ phim đã bắt đầu rồi. Tôi phải hành động, nếu không rất có thể giống như lúc đầu yên tĩnh, rồi bị dồn vào chân tường. Đêm khuya, ai vậy? Hơn nửa đêm rồi. Mọi người có việc gì không? Xin lỗi vì đã làm phiền cậu muộn như vậy. Nhưng có vài điều tôi phải nói. Là chuyện của Phương Tư Ảnh. Cô ấy bị sao vậy? Giải thích tình huống. Hả? Sao thế? Nghiêm Tuấn Hùng, Tư Ảnh, em vừa đi đâu vậy? Vào phòng tôi nói đi. Chuyện này tôi cảm thấy không đơn giản lắm. Phòng 1505. Cô Phương Tư Ảnh, cô có biết một người phụ nữ tên Lâm Lam Tuyên không? Không, tôi chưa từng nghe. 1 năm trước, cô gái trong phòng 1505 mất tích. Chắc các bạn đã nghe được rồi. Khoảng 11 giờ tối. Cô đã đến hồ bơi đúng không? Không, lúc đó tôi đã ngủ rồi. Cô nói dối, tôi biết mà. Đó là khi cô bơi trong hồ bơi. Kỹ thuật bơi tuyệt vời đó, tuyệt đối không phải người bình thường có thể làm chủ được. Và bất kể hành động, tư thế hay kỹ năng, cùng với cô gái mất tích 1 năm trước, Lâm Lam Tuyên, hoàn toàn giống nhau. Các người đang nói cái quái gì vậy? Các bạn thật sự không biết Lâm Lam Tuyên sao? Tất nhiên, nhưng tôi thực sự cảm thấy có gì đó kỳ lạ trong căn phòng đó. Sau khi trở lại phòng đó vào buổi tối, tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Mặc dù đèn rất sáng, nhưng mà lại luôn có cảm giác u ám. Có lẽ đó không phải là ảo giác. Quên đi, hình như tôi nhầm rồi. Cô đang nói gì thế?
gọi chúng tôi đến đây chỉ để nói những lời khó hiểu này thôi. Bãi đậu xe. Sao vậy, Vân Long? Sao anh lại ở đây? Không có gì, không ngủ được. Không biết tại sao lại đến đây. Phải không? Vậy gặp nhau là có duyên. Nếu không vào ngồi đi. Được không? Vậy cảm ơn. La Phong chủ động thay đổi kịch bản, can thiệp vào cái chết của Triệu Văn Long để có được thông tin và phiếu chuộc tội. Mặc dù hơi căng thẳng, nhưng nghĩ đến Lâm Thiên Thu cách đó không xa, vẻ mặt cũng dịu đi rất nhiều. Cái đó là cái quái gì? Cái đó là cái quái gì? Nhanh, chạy đi. La Phong, nó ở ngay trước mặt anh. Lời nguyền đang phục hồi làm sao có thể như vậy? Tại sao nó không hoạt động? La Phong, anh chạy đi. Thiên Thu đi với tôi. Chết tiệt, tại sao thang máy này không nhúc nhích? Nó đang đến gần hơn, tôi phải sử dụng lại khả năng tâm linh của mình lần nữa, nếu không bọn La Phong chắc chắn sẽ chết. Thiên Thu, em bị làm sao vậy? Nhanh lên, chúng ta vào trước đi. Có thể nói, La Phong lần này bị tổn thất rất lớn. Tưởng không có gì sai, nhưng không ngờ thoát chết trong gang tấc, chưa kiếm được phiếu chuộc tội. Thậm chí còn trừ ngược lại 650 phiếu. Hơn nữa, đôi giày cao gót gần như đã làm lời nguyền phục hồi. Quan trọng hơn là Lâm Thiên Thu lạm dụng thể chất Linh Yên Sâm, khiến cô ấy trực tiếp ngất xỉu. Cần phải biết là trước đó khi cô ấy đóng vai An Chí Huệ, cuối cùng bị tổn thương sau khi buộc phải giải phóng sức mạnh tâm linh, đến bây giờ vẫn chưa khôi phục. Lần này lại sử dụng quá mức, rất có thể sẽ ảnh hưởng đến lần quay phim sau này. Thiên Thu, cô ấy sao thế? La Phong, chuyện quái gì vậy? Chúng ta có chuyện rồi, chi tiết sẽ nói sau. Đưa Thiên Thu về phòng đi. Đối với việc Lâm Thiên Thu ngất xỉu, hai người cũng rất ngạc nhiên. Nhưng điều này cũng có thể hiểu được, bởi vì người sở hữu thể chất tâm linh thực sự không nhiều, và giá của thông tin rất đắt đỏ. Vì vậy, điện ảnh thứ 3 vẫn chưa biết nhiều về tâm linh học. Thậm chí một số nhà ngoại cảm, khả năng tiềm ẩn đều không rõ ràng, rốt cuộc vẫn là thiếu thông tin. Tâm linh có tính tăng trưởng rất mạnh,
Phương pháp cứu mạng của tâm linh cũng có phân cao thấp. Mà hiện tại mạnh nhất trong giới tâm linh là Hầu Tước ở rạp chiếu phim thứ 19, diễn viên chính của gia đình Nuttler. Khả năng tâm linh cứu mạng cực mạnh lại ngất xỉu. Đây chỉ là phim kinh dị độ khó trung bình thôi. Nói cho tôi biết chuyện gì đã xảy ra. Làm sao cô ta có thể ngất xỉu được? Lúc đó tôi ở một mình trong nhà để xe dưới lòng đất. Chuyện gì vậy? Bãi đậu xe ngầm đột nhiên tối đen. Nhưng Thiên Thu làm sao có thể ngất xỉu? Vừa rồi Ngô Ẩn Xuân và Dương Thiết Nham tin chúng tôi và nói những điều kỳ lạ. Khách sạn này chắc là lạ lắm. Bây giờ Phương Tư Ảnh dường như bị ám, và Lâm Thiên Thu lại ngất xỉu. Thâm tâm của mấy người đều bắt đầu có chút bất an. Đêm nay sau khi trải qua một loạt chuyện, mọi người cũng đã rất mệt rồi. Cuối cùng vẫn không thể cưỡng lại sự mệt mỏi để ngủ lại. Mà La Phong vẫn ở bên cạnh Lâm Thiên Thu, đồng thời cũng đang dùng điện thoại di động liên tục tìm kiếm khách sạn Utley và những điều liên quan. Nhưng đáng tiếc là không tìm thấy bất kỳ thông tin hữu ích nào. La Phong, anh đi ngủ đi, em ổn rồi. Được rồi, vậy em nhớ chú ý nhiều hơn đến sức khỏe. Nhìn thấy Lâm Thiên Thu thức dậy, La Phong cũng nhẹ nhõm. Có thể chất tâm linh của cô ấy, mọi người cũng có thể yên tâm rất nhiều. Ngày hôm sau trải nghiệm thoát chết trong gang tấc tối qua, La Phong cũng không ngừng suy nghĩ, tiếp theo nên làm như thế nào? Tôi chủ động thay đổi kịch bản. Đêm qua, Triệu Văn Long cũng không chết như trong kịch bản, vậy thì khủng hoảng có thể đến bất cứ lúc nào. Nhưng cũng may là có lý do chính đáng, có thể tiến hành hành động về vấn đề này. Tiếp theo, tôi phải tìm ra những bí mật ẩn giấu trong khách sạn này. Cậu tỉnh rồi, La Phong, nhanh chuẩn bị đi, lát nữa xuống ăn sáng. Cơn bão bên ngoài hình như càng ngày càng lớn. Hôm qua chỉ là cơn bão đầu tiên, ngày mai sẽ có làn sóng thứ hai. Dự báo thời tiết nói, cơn bão này vốn không thể đổ bộ vào, gây ảnh hưởng cho thành phố Thiên Hải. Nhưng không biết tại sao, cơn bão lại đột nhiên đổi hướng. Các nhà khí tượng học cũng nói rằng đây là một tình huống rất tiềm ẩn. Mặc dù vậy, nhưng trong lòng mọi người đều biết lý do bão thay đổi hướng gió. Hơn nữa chỉ sợ mấy ngày tới, cơn bão này sẽ tiếp tục hoành hành trên bầu trời thành phố Thiên Hải. Phòng ăn. Thiên Thu, em thật sự không sao chứ? Tối hôm qua, gần như đã hồi phục rồi, không sao đâu. Thiên Thu, chuyện tối qua, chuyện gì đã xảy ra vậy? Tôi vẫn hoàn toàn không hiểu. Người phụ nữ tên là Ngô Ẩn Xuân bằng cách nào đó đã nói một loạt những điều tôi không hiểu. Cô và La Phong lại gặp phải chuyện kỳ lạ ở bãi đỗ xe ngầm kia. Không phải tôi đã nói rồi sao? Thiên Thu, cô ấy từ nhỏ đã biết về các vấn đề cảm ứng nhạy bén. Hôm qua, chúng tôi gặp phải hoạt động huyền bí ở bãi đậu xe ngầm. Tuyên bố này một lần nữa, lời nói của La Phong thực sự không thuyết phục. Thiết lập của kịch bản đã thay đổi. La Phong, anh và Lâm Thiên Thu đã hoàn toàn có thể điều tra được khách sạn này. Chú Tao, ngồi xuống và nói chuyện. Chú Tao, tôi em rằng những người từ phòng 1505 cũng có liên quan. Vậy sao? Vậy cậu sẽ làm gì tiếp? Hầu như không có thời gian, cậu bé Văn Long đó suýt chết đêm qua. Đã đến lúc chúng ta phải hành động. Đã được 1 năm, chúng ta đã sống ở đây được 1 năm. Tuy nhiên, cái chết của Lâm Nam Tuyên vẫn chưa chắc chắn. Trên thực tế, đối với Lâm Nam Tuyên, mọi người trong rạp phim thứ 8 vẫn còn bối rối và bị giới hạn bởi vai trò của họ, hoàn toàn không thể điều tra được. Họ dường như biết rất rõ ràng Lâm Nam Tuyên đã chết. Tôi sợ đó là hồn ma của cô ấy đã từng được nhìn thấy trước đây. Ngay cả kẻ sát nhân cũng nằm trong số 5 người họ. Nhưng tại sao sau đó chọn ở lại khách sạn và không bao giờ rời xa nơi này? Lối vào thang máy tầng 1. Các bạn, có vẻ như cô Lệ Tân vẫn còn nhớ đến chúng tôi. Tôi đã nói tất cả những gì cần nói, không có gì còn thiếu nữa. Còn tên của Lâm Nam Tuyên,
Người phụ nữ đã biến mất khỏi thế giới 1 năm trước trên tầng 15. Tôi thực sự không chắc chắn về điều này. Nhân viên khách sạn cho đến nay, có ai khác biết về tình tiết cụ thể của vụ việc này? Ví dụ như mối quan hệ giữa người phụ nữ mất tích và 5 người thuê nhà. Tôi thực sự không biết điều này. Xin lỗi, tôi không thể giúp anh nữa. Dù sao thì tôi cũng phải hỏi. Nhưng Ngô Ẩn Xuân và những người khác không muốn nói gì thêm. Khách sạn thường không liên quan đến quyền riêng tư của khách. Ngay cả khi anh nhìn thấy nhiều thứ, anh cũng sẽ coi chúng như thể anh chưa từng nhìn thấy chúng. Nhiều người lựa chọn địa điểm này vì những nơi họ chưa từng thấy tại đây. Tôi đã hỏi nhiều nhân viên khách sạn, nhưng vẫn không tìm thấy gì. Và phiếu chuộc tội cũng đã bị trừ đi rất nhiều. Chúng ta thực sự có thể làm theo kịch bản không? Xin lỗi đã làm phiền hai người. Tên tôi là Trường Phong. Tôi đến từ các phòng ban liên quan của thành phố Thiên Hải. Xin hãy giúp tôi một việc. Được rồi, chúng tôi sẽ tích cực hợp tác. Tới ngồi đó một lát đi. Một đồng nghiệp khác của tôi và bạn của các cậu cũng ở đây. Này các cậu, tôi đã để ý tới 5 của cậu đã hỏi nhân viên khách sạn những gì đã biến mất 1 năm trước. Tôi chịu trách nhiệm giám sát vụ án này. Vì vậy tôi muốn hỏi các cậu về nó. Các cậu và Lam Tuyên, người đã biến mất 1 năm trước, có quan hệ gì với nhau? Người đàn ông mặc quân phục này đột nhiên xuất hiện trước mặt tôi. Nó không có trong kịch bản gốc. Điều này chắc chắn có liên quan tới sự thay đổi trong cốt truyện. Nhưng dù sao, đó là một cơ hội tuyệt vời để tìm hiểu về thông tin. Anh có phải là Nghiêm công tử không? Chúng ta đã từng gặp nhau trước đây. Theo tiết lộ của Chính Sơn, cha của Lâm Lam Tuyên là ông chủ của chủ chuỗi nhà hàng. Vào thời điểm đó, điểm thi đại học của Lâm Lam Tuyên quá thấp, vào đại học cũng khó khăn. Vì thế cô ấy cảm thấy chán nản, lấy thẻ tín dụng của gia đình và đi đến thành phố Thiên Hải, uống mỗi ngày để giải sầu. Cuối cùng, cô ấy biến mất một cách bí ẩn trên tầng 15 của khách sạn. Còn 5 người thuê nhà bị tình nghi đã sống lâu năm ở tầng 15 thì sao? 5 người đó quả thực đáng nghi, nhưng không có bằng chứng. Thứ hai, lý lịch của họ cũng khá tốt. Lý lịch, cha của Dương Thiết Nham, ông ấy là một nhân vật rất nổi tiếng ở thành phố Thiên Hải. Và bố của Ngô Ẩn Xuân, Cửu Trùng Thiên là ông chủ của một địa điểm giải trí nổi tiếng. Tất nhiên, người có uy tín nhất là Hàn Trúc Đào. Ông ấy là nhân vật đứng đầu ngành kinh doanh với 9 cửa hàng ở thủ phủ tỉnh. Ông ấy còn có một cô con gái tên Hàn Thúy Chi. Người cuối cùng là Triệu Văn Long. Anh ấy là người giàu có nổi tiếng thế hệ thứ hai. Trên thực tế, sau khi điều tra có thể xác định Lâm Lam Tuyên và những người này, chỉ có Ngô Ẩn Xuân là người có mối liên hệ thường xuyên và gần gũi nhất. Những người khác quen thuộc hơn với Ngô Ẩn Xuân. Vậy, xét từ xuất thân của 5 người này, chỉ sợ chuyện này có nhiều điểm không thể công khai. Có lẽ là Lâm Lam Tuyên thu được một số bằng chứng về hành sáu sai trái. Hoặc có lẽ cô ấy đã nhìn thấy điều gì đó mà lẽ ra không nên thấy. Thế là cô ấy bị diệt khẩu. Nhưng sau khi chết, hồn ma của cô ấy vẫn còn bị mắc kẹt trong khách sạn này. Theo điều tra, Lâm Lam Tuyên và Ngô Ẩn Xuân gặp nhau ở bể bơi khách sạn. Lâm Lam Tuyên thể hiện khả năng bơi lội rất tốt vào thời điểm đó. Công nghệ kết hợp với niềm đam mê bơi lội của Ngô Ẩn Xuân. Sau đó hai người quen nhau. Trên thực tế, chúng tôi cũng tìm thấy Ngô Ẩn Xuân có vẻ không hứng thú với đàn ông. Ngược lại, cô ấy lại có xu hướng đặc biệt yêu phụ nữ. Vậy, đây là Ngô Ẩn Xuân vô tình phát hiện xuất hiện kệ phăn ẩn trên máy tính. Đoạn này không có trong kịch bản gốc. Đây là hiệu ứng cánh bướm do gió mang lại làm thay đổi cốt truyện. Nhưng bây giờ cô ấy dự định tìm hiểu. Nhìn cảnh tượng trước mắt khiến người ta đỏ mặt. Long Ni Nhi chưa bao giờ nghĩ tới điều đó. Ngô Ngân Xuân tự mình đóng vai, quan hệ với Lâm Lam Tuyên như vậy, như một con nghiện. Tôi không thể ở trong phòng này, tôi phải ra khỏi đây. Thật kỳ lạ vì sao cửa không khóa.
Chờ đã, cứ như vậy vào được không? Lúc này quả nhiên lời của hai vị cảnh sát là sự thật. Nhiên Tuấn Hùng, ra ngoài đi, đây là phòng của người khác. Và tôi cảm thấy như căn phòng này ngâm qua những thứ không sạch sẽ. Ngô Ẩn Xuân, cô ta không có ở đây, nhưng theo đoạn video trên máy tính đó, cô ta thực sự hoàn toàn như hai cảnh sát trước đó nói. Triệu Văn Long, Ngô Ẩn Xuân đều trước sau bị hồn ma tấn công. Vậy, rất có thể là 5 người bọn họ cùng nhau giết chết Lâm Nam Tuyên. Sau đó dựa vào lý lịch của họ để che đậy sự thật. Lâm Nam Tuyên không giống như là bọn họ hợp tác giết chết. Nếu đúng như vậy, vậy tại sao phải đợi cả năm? Hơn nữa 5 người họ đã xảy ra chuyện như vậy. Không rời khách sạn, rất có thể là không thể rời đi. Là do Lâm Nam Tuyên vì một mục đích nào đó bị giam ở đây. Phòng của Dương Thiết Nham. Lúc đó Lâm Thiên Thu sao không giúp tôi loại bỏ con ma kia? Tôi còn tặng cô ta 3 cái vòng tay xương trắng. Đây là cách trả ơn tôi sao? Lúc này bọn họ còn chưa biết. Thể chất tâm linh của Lâm Thiên Thu đã bị tổn thương rất nhiều, đã không thể cảm nhận được khoảng cách quá xa. Chúng ta đang gặp nguy hiểm. Đầu tiên là Triệu Văn Long, sau đó là tôi. Anh có muốn sử dụng máy quay một lần nữa không? Dùng lại thì sao? Vào thời điểm thích hợp tôi sẽ ra tay.